Ủa trên ở nếu mà dưới Sa Đéc á là người ta sẽ làm cái sốt trộn này nè, là bằng cà chua với lại bột năng người ta xào lên. Còn nước tương. Còn nước tương này người ta sử dụng nước tương chùa, ở trong nước tương của chùa đó. Nói chung là khó ăn hơn nước tương ở trên này. Rồi. Thiệt nhìn tưởng giống như nấu canh, không biết là cái nấu nước lèo. Đó, thịt mềm rồi đó. Góc phố này nơi mình chưa ăn, có những ngày em chưa ăn sáng luôn. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Có bị chói và nắng không bạn? Có, thì Phú. Dạ, cho mình lùi qua đây xíu nha, bị ngược nắng. Thì ngày hôm nay Phú đang ở quận 11. Mình sẽ đi ăn hủ tiếu Sa Đéc với giá chỉ 35.000 một tô. Ở đây sẽ có bán 2 buổi, vào lúc sáng sớm là 6 giờ đến khoảng 9 giờ. Buổi trưa là từ 3 giờ đến khoảng 8 giờ tối. Ở địa chỉ là, tại ở đây nó không có địa chỉ, mình lấy cái địa chỉ đối diện nha, là 41 Nguyễn Thị Nhỏ. Mình nhìn qua, ở bên đó là bánh nước nha cả nhà. Mình ăn bánh hủ tiếu Sa Đéc. Đó. Rồi. Thôi, mời cả nhà chúng ta cùng xem hủ tiếu Sa Đéc như thế nào. Nhớ like, share cũng như là nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Rồi, giới thiệu với cả nhà, đây là anh Huy, chủ quán. Chào cả nhà. Chủ quán hủ tiếu Sa Đéc. Hôm nay chúng ta sẽ được xem cái quy trình xem hủ tiếu Sa Đéc có cái gì nó lạ so với hủ tiếu bình thường chúng ta ăn. Nay là thấy là anh đang làm tấp mỡ. Nãy em thấy anh bỏ muối vô. Đúng rồi. Bỏ muối vô cho cái mỡ nó không bị hôi. Không bị hôi. Với lại nó có cái độ giòn. Không có xài dầu mà coi như là thắng trực tiếp mỡ về luôn. Mình thấy có nhiều người lại họ bỏ vô cái dầu. Không. Đây không cần cái dầu, từ nó ra mỡ luôn. Dạ. Đúng không ta? Bữa mình quay bánh tráng là ta còn xài dầu không? Là thắng mỡ không? Là thắng mỡ không? Là cái dầu anh bỏ đâu có sử dụng, cái mỡ này anh bỏ đâu có sử dụng, nó sử dụng cái tớp thôi. Dạ. Chín rồi, khoảng 10-15 phút là chín. Thấy nó vừa chín tới ha, là anh vớt ha. Cái gì là nó còn mỡ. Dạ. Nó thắng một chút xíu nữa là nó. Thấy hơi ít hơn. Ít không, tại vì hôm nay thay giao thiếu, chút nữa làm tiếp. Xem nữa làm tiếp. Làm nữa có bán chữa cháy trước. Trong tất mỡ nó có vị mặn đó. Vậy đây làm được mấy tô đây anh? Đây hả? Mấy tô à? Chữa cháy này. Chữa cháy hơi ít. bán chiều. Từ nữa vào. Thấy tỏi là nhiều ha anh Huy? Tỏi nhiều hơn. Tỏi nhiều hơn. Tỏi nhiều hơn. Tại vì nếu mà ăn cái này mà làm hủ tiếu khô mà không có tỏi thì nó không có ra
cái vị hủ tiếu khô. Là anh chuyên bán hủ tiếu khô là chính. Phải đảo liên tục vậy. Đúng rồi, cho cái tỏi này nó xốp đó, hiểu không? Nó giòn. Nó cái hai nó không bị đóng cục. Mà anh làm theo lượt ha. Đúng rồi. Thấy có nhiều người thì lại là người ta bỏ, nhiều khi bỏ hết làm lần. Không, cái này là nó làm theo đúng theo cái định lượng của nó thôi. Chứ không có thể nào bỏ một đống vô được. Bỏ vô là bị là cháy hết. Lẹ ha. Rồi. Để ráo với ráo anh mới cho đổ vô. Chặt hết dầu. Mẻ bao nhiêu phút ha anh? Dao động từ 20 tới 25 phút. 20 tùy theo ít nhiều. Này chắc còn 20 phút rồi, chứ ít. Lửa là để lớn hết cỡ hả? Lửa lớn hết cỡ. Phải đều tay nữa. Đều lửa đó. Trời ơi, hành phi, tỏi phi. Tỏi với hành. Tỏi với hành. Còn nghe cái âm thanh nó giòn. Ráo ha. Nhìn đã quá cả nhà. Rồi cái này trộn bánh tráng ăn ngon. Ôi, đang hủ tiếu nhảy qua bánh tráng rồi. Nghe nè. Ráo rồi. Sốt này thì nó sẽ có hai cái để mà làm. Nhưng mà anh làm cái này là đang làm theo cho giống như Sài Gòn này của nhiều khách thập phương ở đó. Dạ. Mình mới làm theo hợp khẩu vị. Chứ còn nếu mà đúng chất mà sốt của dưới Sa Đéc thì nó không phải làm theo kiểu này. Dạ. Nó sẽ làm theo cái kiểu khác. Nó sẽ dùng cà chua xay nhuyễn ra. Dạ. Rồi trộn đều với bột năng rồi kìa nó kiểu cho đặc sản cho người thập phương người ta ăn được nó dễ ăn. Thấy bỏ màu đen quá trời mà lúc mà cái nước sốt của anh thì lại có màu nó màu đỏ nó hết màu đen. Dầu hào. Đây là hắc xì dầu. Cả nhà thấy không? Màu đen rất là nhiều. Một lát ra cái sốt khô lại không có phải màu đen. Cái sốt không phải màu đen. Kỳ lạ. Mỡ á anh. Tại sao phải có mỡ vậy anh? Cái mỡ này mình đổ vô trong này nè, để khi mình trộn cái hủ tiếu khô, hủ tiếu nó không bị dính. Nó sẽ rời từng cọng hủ tiếu ra. Thay vì trộn mỡ riêng thì bỏ vô chung trong về luôn. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là khi mình trộn mỡ riêng khách ăn sẽ bị ngán, còn mình trộn trong này luôn nó quyện với nhau. Đường trắng. Không đủ rồi ha. Xong rồi đó. Rồi bỏ ra nấu. Nấu. Đây là coi, nếu mà tính đúng coi như là đây là linh hồn của cái món này đúng không? Đúng rồi. Nếu mà nấu theo kiểu Sa Đéc thì chắc là sẽ khó ăn đối với người Sài Gòn. Tại vì nó là làm theo kiểu cà chua xay ra. Dạ. Đó, nó sẽ làm theo kiểu cà chua. Vị nó chắc sẽ chua. Nó chua. Nhưng mà vậy thì có ai như người ta đã lỡ ăn quen Sa Đéc rồi ăn cái này thì nó có cái vị chua không? Nó 1/9/10 á. 9/10 hả? Tại vì hồi nãy trong này nó có một cái vị chua, tại nó chan cái xì dầu màu đen. Đó. Mọi người để ý cái bây giờ là nó không còn cái màu đen nữa nè, nó đổi màu rồi nè. Nhưng mà mọi người nãy giờ mọi người xem thì không phải là đơn giản chỉ là ảnh quậy vô rồi ảnh để lửa vậy thôi đâu nha. Cứ khoảng 1 phút ảnh để nó sôi 1 phút rồi cái anh lại khuấy. Cứ làm vậy nãy giờ cũng gần cả chục lần rồi đó, để cho nó quyện với nhau hết. Nó đổi màu rồi đó. Rồi, đây là rau mình ăn hủ tiếu đúng không anh Huy? Đúng rồi. Em thấy có xà lách với cái rau cần hả? Đây là tàng ngô. Tàng ngô. Tàng ngô thấy ít hơn ha. Tàng ngô nhiều hơn. Tàng ngô nhiều hơn hả? Khách nó thích ăn cái tàng ngô nhiều hơn. Nói chung hai cái đồng đều với nhau. Dạ. Không có cách, không có làm nhiều. Em thấy còn cái rau củ này là cái rau củ gì anh? Đây là mướp với lại bắp. Bắp. Là ăn kèm trong rau hả anh? Không, cái này để là hầm nước lèo. Hầm nước lèo. Cái này để hầm nước lèo. Bắp với lại mướp. Đúng rồi. Với lại xương nữa đúng không? Hồi trước đây có củ sắn nữa, nhưng mà điều giờ củ sắn nó đắt quá, tôi bỏ sắn. Chứ là phải có gồm 3 thứ. Xương thì là đây là đang ngâm nước muối. Thấy có phèo nữa anh? Xương phèo. Xương phèo.
đụng cho vui thôi cả nhà. Tại vì còn là hành, ngò, hẹ. Này là anh đang để cho nó tươi cái rau. Bây giờ là coi như là rửa này là xong rồi đúng không anh? Để ráo. Để cho ráo nước. Rồi nước sôi mới bỏ vô. Bỏ vô. Đúng rồi. Đây là anh thấy thịt đùi. Cái này là thịt cút lết. Cút lết. Là để sắc thịt là miếng. Ngày anh bán này bao nhiêu ký thịt anh? Cái này luôn tổng hết luôn là 17 kg. 17 kg hả? Ồ. Cục này bự á. Buổi sáng bán khác, buổi chiều bán khác. Là sao? Hai số lượng khác nhau. Sáng chứ nhiều hơn hả? Tối như chỗ này thiếu sáng không ạ? Không, sáng từ nghỉ qua đó thôi. Thấy nó hơi khuất. Bây giờ là tới gọi là sao ta? Nước sốt là linh hồn này gọi là cái gì? Mình nấu cái này trước ha. Hầm này trước. Hầm cái này cho mướp với lại bắp nó ra hết nó bị ngọt. Rồi xong rồi vớt hết bỏ. Xong vớt hết bỏ. Nhưng mà anh nấu thì anh sẽ hầm chung luôn. Anh hầm chung tới khi mà thịt nó mềm xong anh mới vớt cái này ra. Anh mới lò luyện đơn. Lỗi cho con. Dạ. Giờ hầm chung luôn. Wow. Bây giờ anh để bao lâu nữa anh sẽ vớt để cho nó sôi nó nổi bọt nữa. Là lúc đó sẽ vớt củ ra trước hả? Không, chưa, phải hầm thêm khoảng 40 phút nữa rồi bắt đầu mới vớt ra cái rau củ này. Cái này là chưa có vớt được là vì nó chưa có mềm đều. Vô. Này cũng quay các bạn. Hiện tại là bây giờ phải đợi cái nước lèo chín rồi quay cái cảnh vớt xương cả nhà. Sáng là 1 ly nước cam, giờ ăn lót dạ bánh mì với lại kêu 1 ly nước. Để hơn 1 tiếng mấy, 2 tiếng mấy nữa chúng ta mới đạt mục tiêu. Ok. Rồi. Vớt thịt trước ha. Thiệt nhìn tưởng giống như nấu canh, không biết là cái nấu nước lèo. Nước lèo này mới thấy. Ủa là dưới Sa Đéc người ta cũng nấu đúng rồi. Bắp với lại mướp. Nó củ sắn. Củ sắn. Mọi người có thể thấy thì tuy là anh bán ở vỉa hè nhưng mà các khâu quy trình anh làm cũng rất kỹ. Tóp mỡ hay là tỏi phi là cũng làm luôn chứ không có mua ở ngoài chợ về. Làm hết đó. Muốn nào mà mua. Chưa mềm hả? Chưa. Tiếp tục nấu tiếp. Bao lâu nữa? 10 phút nữa. 10 phút. Ok. Đó, thịt mềm rồi đó. Có cái kia là bằm đúng không? Đúng rồi, bằm anh mới bỏ vô. Bằm là cứ gần hết mới bỏ hay là như đó là đủ rồi? Đâu có hết mới bỏ. Mình làm trước nó sẽ khô. Nó khô nó không có còn cái độ ngọt của mình. Ok, đây. Bây giờ là coi như là cái tủ đã đầy đủ hết luôn rồi đúng không anh Huy? Đúng rồi. Đó, sườn, thịt, bèo, bò viên. Đây cái thịt sắt còn hồng hồng luôn nè. Thịt vừa chín tới nó hồng hồng luôn nè. Tóp mỡ thịt bằm để chung tỏi phi. Ủa anh Huy, cho em hỏi là coi như là cái này với ở dưới Sa Đéc thì anh bao nhiêu % giống? Khoảng 80% thôi. 80%. Nó có khác biệt gì, cái điều gì khác biệt so với ở dưới? Khác chứ, khác nhiều. Khác nhiều về cái tương nè, tương trộn nè. Tương trộn với lại cái nước tương. Nước tương mà để mình pha với cho trộn hủ tiếu khô đó. Dạ. Hai cái đó là khác biệt nhất.
mà nước Ủa trên nếu mà dưới xe đét là người ta sẽ làm cái sốt trộn này này là bằng cà chua với lại bột năng người ta xào lên. Còn nước tương. Còn nước tương này người ta sử dụng là nước tương chùa, ở trong nước tương của chùa đó. Còn ở trên này là mình không thể sử dụng nước tương chùa được, là vì khách nó không ăn quen. Nước tương chùa nó sao? Nó gọi là nó loãng hơn nước tương của mình. Mà nó chỉ làm bằng đậu nành không thôi và nó ủ lâu, nó sẽ lên miệng nó rất là, nói chung là khó ăn hơn nước tương ở trên này. Nó khó ăn hơn. Nếu mà người nào mà đúng là người ở Sa Đéc thì mới ăn được nước tương đó không. Còn bình thường ở trên này là anh tái chế lại là anh sử dụng nước tương của mình bình thường trên, không dùng hai. Là có điều chỉnh để cho phù hợp với người Sài Gòn. Nhưng nếu mà đúng gốc thì sợ ăn không quen. Ăn không quen. Và dưới đó luôn luôn là phải có một hũ đường đi kèm. Đường đi kèm. Hũ đường cát á. Có nghĩa là trên tất cả các bàn đều có cái hũ đường đi kèm. Trên này thì mình không để, là vì sao cái vị ngọt ở trên này người ta không được. Đúng rồi, miền Tây thường ăn ngọt ngọt hơn. Rồi mới dọn ra là có khách liền luôn. Rồi có mình xuất hiện lên có khách. Như khách canh giờ chuẩn như thế. Cứ 3 giờ là anh bán. 2 giờ mấy 3 giờ là bắt đầu là anh bán rồi. Bỏ sườn vô làm nóng. Rồi nãy anh có bỏ bò viên nè mà quay không kịp. Sơ suất. Anh đang đợi nước nóng mới trụng được cái hủ tiếu. Còn hủ tiếu này nó đặc thù lắm, nước sôi á thì nó mới chín, còn hủ tiếu, còn nước mà kiểu gì là nó không chín. Ăn chín là nó bị sườn. Tô thứ 2 hủ tiếu và mì. Cái tô này là làm khô ướt anh. Khô. Chung là hủ tiếu Sa Đéc là ăn khô đúng không? Nó khô là chín rồi. Khô là chín. Sắc cho miếng cà phê mời sắc cho miếng cà phê. Có phỏng hơn, có sườn à. Khô mà. Khô phải không con? Sốt. Trong tay hồ tay. Có một cái tương nữa. Nước lỏng là nước sốt khác đúng không? Đúng rồi. Hồi nãy nấu không? Rồi, chén đồ ăn nè là bao nhiêu? Đầy đủ 35.000. 35.000. Sườn, bò viên, thịt bằm, phèo. Có biết thịt nào ở đâu à? Anh cũng biết ăn chưa? Nó mày quay ngoài không thấy được cái cảnh bóc đồ ở đây. Thịt nạc sắc trong kia. Chưa có sắc ra nhiều để gì vậy? Rồi đói bụng quá, anh làm cho em một tô khô. Đầy đủ hết phải không? Dạ 35.000 đầy đủ. Thường có ai ăn cái gì mà lẻ lẻ đặc biệt gì không anh? Có em, bò viên, ăn bò viên không rồi ăn phèo không. Giá đồ ăn thêm thì mình bán là bao nhiêu? Tùy ăn, một người thì 20.000 mà hai người thì 30 nếu ăn chung. Nãy em thấy nấu cái nước sốt này nè. Cái nước này nước khác phải không? Rồi cũng đó. Từ từ nha, làm chậm chậm nha. Bắt hình. Rồi, tiếp. Rồi được chưa? Ủa ngày cha anh có bán không? Có hết, ngày nào bán, không nghĩ ngày nào hết. Không nghĩ ngày nào hết. Sáng từ 6 giờ cho tới 9 giờ rưỡi là anh hết rồi. 9 rưỡi hết. Xong rồi chiều là 3 giờ. Chiều từ 3 giờ cho tới 8 giờ. 8 giờ. Chiều thì 5 tiếng, sáng thì bán khoảng 3 tiếng mấy. Đó. Rồi, đúng không? Ok. Đúng
Sau những giây phút vật vã, bây giờ đã được ăn rồi cả nhà ơi. Con rủi đâu vậy? 10 bàn. Bây giờ trên bàn thì sẽ có tương ớt, nước tương, nước mắm và hũ sa tế. Hũ sẽ làm một chén nước mắm. Đây. Đây, đó. Ôi, cái này không có gì, bỏ vô cho nhiều. Đó. Này chấm thôi à, cho nên không ảnh hưởng gì về quá trình. Cái này để lát hồi mình ăn rồi mình bỏ vô trộn ăn với khô chắc ngon hơn. Đó. Cái gì vậy? Ở giờ nó lệch lắm. Trời ơi. Rồi. Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức hủ tiếu Sa Đéc. Đây là tô 35.000. Rau giá trùng. Đó, trong cái tô này chúng ta thấy là có tóp mỡ nè, thịt bằm nè, rau nè. Đó. Nếu mình phải trộn, lát hồi chan miếng nước vô trộn quá. Đây là cái tô. Có một miếng sườn phèo, 2 viên bò viên và 2 miếng thịt. Đó, 35.000. Nêm nước lèo luôn nha. Ngọt, hậu. Cái vị mướp nó có cái vị mướp. Mà phải cảm nhận kỹ được cái cả nhà mới nghe em nhận được cái ngọt từ cái mướp. Bắp, mướp và xương. Cái cảm giác nó ngọt và hậu êm dịu lắm. Giờ trộn này lại nha, hơi dính nè. Đó. Để nãy giờ Năng Liên phải trộn liền. Nó to và nó dai. Hủ tiếu Sa Đéc. Đây, sợi hủ tiếu. Còn hủ tiếu nó to. Đặc trưng của hủ tiếu Sa Đéc thường là to và nó dai. Ăn một miếng nha cả nhà. Cái sốt. Trong cái sốt này nãy chúng ta xem là có tương ớt nên nó có một chút xíu cay cay, ngọt, chua. Và sao ta, cái cảm giác nó dính cái sốt đó cả nhà, nó sệt và nó dính. Hủ tiếu dai sật. Giá tóp mỡ, bỏ vô đây thêm rau vô. Đó. Giờ Phú xịt nó không đủ cay, nghĩ là bỏ cái sa tế thì bỏ tương ớt vô thì nó hơi bị phá vị. Rồi chết. Tới luôn. Lần trước bỏ cái tương ớt vô nó trộn nó ăn nó không có hợp lắm, cho nên nghĩ sa tế sẽ hợp hơn. Lần trước thì không có bỏ sa tế. Rồi. Đó. Còn hủ tiếu không? Một lấm hết trơn. Trong mấy nguyên liệu này thì sẽ không có gì khác biệt rồi, đúng không? Cái hủ tiếu Sa Đéc là cái cọng hủ tiếu, cái sốt cô và cái nước lèo, đúng không? Nãy mình thấy luộc chín vừa chín hồng tới luôn. Phèo, có đắng không? Kéo ngại. Đắng hả? Thoảng thôi cả nhà. Có mà thoảng thôi. Nhẹ lắm. Viên bò viên. Viên ăn ok. Rồi, ăn bò viên tương ớt.
không có tương đen. Cái tương ớt ở đây anh xài là tương ớt Mekong nữa nè, nó sẽ thiên về cái độ chua chua, nó không có bị ngọt như cái tương ớt chili mac. Chùm cuối, chùm cuối cục sườn, rưới nước cho nó nóng nè, ướp cái nước hết trơn nè, rồi cầm vừa gặm vừa ăn nè. Thịt này nó sật hơn hôm bữa. Cái này chắc do gấp chưa có hầm thêm mềm thêm, nhưng mà mình thích ăn vậy, cảm giác cắn vô nó có độ đàn hồi, nhai đã. Ok, vào thôi. 35.000 cho một tô hủ tiếu Sa Đéc, tuyệt vời. Ok, xong rồi nha. Ngày hôm nay em cảm ơn anh Huy đã hỗ trợ tụi em để tụi em có một cái clip cho mọi người biết gọi là 80% hủ tiếu Sa Đéc là như thế nào. Ảnh có sao anh nói vậy, 80%. Rồi thì những cô chú anh chị nào yêu thích cái món hủ tiếu Sa Đéc, thích cái sự dai dai, cái nước lèo lạ miệng thì hãy đến đây thưởng thức thử với giá 35.000 của anh Huy nha. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.